everything could be shorten. Còn nếu nhớ đến nâng cho cái xã thì nhớ đến nâng cho cái châu sự. Now growing up, I just want to say that I'm gonna pay you guys by helping everybody else, the family. It's okay, Jimmy. You know we love you. Bị sớm mua nhớ, bị sớm mua chui ya, sa tàu lưu nây, nhớ cả chia lưu thao bị tranh mây, sẽ để bế cho nhẹ, là bế chín trái with the nhỏ ok, bị mua khó tư là bị yên mua tàu, cứ cho phong nhớ, xin anh nói, vì cho cái khứ. Hello, Nyajong, and welcome to the Pieces. Here I am, Tu Tong Ya, Johnny here, and our brother Foom. This phone. And we got some interesting news this for season 2 here. We're doing a section called Brothers Talk, and we're talk a little bit about their expertise in life, right? Because we live in the Hmong life, but we're trying to chase the American dream and just trying to learn perspectives from each other. So with our perspective here in Hmong Funerals, right? So that's what we're planning to cover here. And I know, Phong, you have a lot of years in community service, Hmong and funeral service. Yeah. Yes, I've been doing Hmong community service in the funerals 10 plus years. Yeah. it's been a lot of years. Right. And what about Hmong weddings? How long have you been doing community service work for that? I'll say close to 15 years too. Yeah, so we're just gonna talk about our perspective views of Twin City, how we see viewpoints and what can be better for our future too, and what we think of it. What about the perspective views of funeral service, Brother Phong? What do you see out of it since you've been in the game for so long? Oh man, I've seen that it needs to be changed, and people needs to do it based on based on not on someone's worrying of someone's judgments, and stop worrying about the outsiders. It should be based solely on the person's perspective of life, and it's mong cần dành really ancient Hmong philosophers cho mong tha Right. Phong, what about how much do you feel like you know the full detail of Do you feel like you know like 10% of it, 50% of it? Because me, I haven't had that much knowledge and experience in it, so I can't really gauge myself. How much do you think you know about the Hmong culture? The Hmong culture is really broad, and it could go really complex. There's so many fields and so many. It's so broad out there. Hmong culture is the same thing too. You're like a researcher. You're gonna come into like the Hmong culture. Is so much detail out there. But Kutu King, I will say I'll be in the upper 50 percentage. Because I've been talking to just a and thầu cú first là một cờ nó
Which is out there, which is out there. You know, most of the stuff that we're doing, is it really necessary? Cỡ cho là có từ sẽ simplify to complex here you lo mu, that way you can make a judgment call when it comes upon your own family. Thì she you cỡ chỉ you nâng bê sĩ hay nâng bê gì chỉ long go you each and every you feel like you're a family, so you really committed to con you or you tận nhập bố you cứ 10 plus years. Cho lấy cái cho cái cỡ cái ba cái tiếng Anh nó what have you seen that needs to be dropped, and what do you see that we can still continue on and that will make us more better in the future? Cú chết cú lọ qua có service nó cú sát there. Only pata cú mention it should be based on nang lu nang thea based on to deceased there, based on their life and their family's point of view, their perspective. It shouldn't be worrying about people judging them and stuff like that, because that's not be tha tua chỉ be bỏ lỡ tu tha lỡ nè lỡ chỉ rong lỡ lỡ uo lên tận tới lỡ tiề lỡ mất tha xí nhà tan đầu chỉ be compete hay be tha chỉ that's not be cái tha tua ya be chơi lỡ hải nền mua nhà thì she be cho cái team mong be cho family members lo lần đầu ya thì dù như ý come from a wealthy family nó chỉ còn nếu như chỉ lo tư thôi, it's a small portion of your assets thì she ya thì ý cho family nếu như struggle to live day by day chỉ còn nếu như có struggle thôi. Yeah, thà chơi khó thì giờ thì cho tôi kia là tôi nhẹ thì有我cả châu tham gia mình chỉ是就是要有一叫有了他也有几么错了了 how do you feel about that? Oh, I'm always been opposed to that. Yeah, cú yên ya ít tu chỉ hay là hay nên you talk within your family, so cú thầu ya bé mua ít tu nó chỉ có nhớ chỉ rong ít tu lâu nâng là ya ít tu trong mong chỉ mua được tao cho sẽ được chơi within your family em thả mà nhưng cú yên xã bảo cả family là cả point of view là cả perspective, what's what is the struggle and what do they want to accomplish within the funeral. Nó có cũng trên tao để even though bây giờ family member hết tên là bây một one là bây chỉ mỗi cái service câu là ha cũng chỉ xả cả bây một cái another burden câu là cũng như bỏ ý cho là tôi cho là thả thì chỉ lấy chuyện xả cả uo lo nó có bỏ thì giờ有价这什么东西的 ya cũng như bỏ con đó cũng như bỏ họ để cho chị một thời gian chủ tao ô nếu chủ tao tua gì tu nhiêu nữa nếu chủ tao tua bay tu plau tu nhiêu nữa là giờ nếu chủ tao mua bộ you know cho thử được tu gì nếu chủ tao thọ lên nó nữa là giờ hay tiệt bộ nó case bear bộ nó lên nó nếu chủ tao tha chủ tao mua chỉ cho sai chủ tao mua you know all this and that. But go to King you go start there condo it's putting another burden on Jatuki na ya hai tia lỡ gì nhỉ lỡ tia okay họ cụ tia on đây sa mu thả cho luôn đằng mà sa bỏ cả Tuki là perspective or their point of view or là cho cái sa nó mà you sa cả lời cứ như bảo thì okay bé gì là ya bé nhỉ nó nữ đồ xí là ya nữ to cho bé sợ chết thì xí bé cái sa cả bé work to the full potential nó mà okay cái ya cứ ya tí mu mà okay ya li full potential only nên họ nhỉ to chỉ tới cái từ nên họ nhỉ cả luôn tăng họ only trả là thì okay yes bé nhỉ cả we want the full show we want tụi chỉ tới cái tiếng gọi tụi chỉ cho sai bây giờ khi on no on mà
đây chờ nhiệt chết tên nữa don't worry we'll take care of it nó mà có mù mà có qua là có service có là fulfill nữa họ giờ có mù cho ấy có nông lợi là ô bé cho nhẹ nữa bé sao tiệp bé nhẹ bé gì thầu nên nhau bé lu xin lỗi chùa bé nhìn birthday bé yo bé nhẹ giờ bé yo cho Michael Kors purse là giờ Louis Vuitton bé nhìn yo đi cho rong co sơ ấy nó nữ đùa xì là bé chỉ ở cái ta các cái sơ là chỉ dù của phèo để dù cho ít tu cho nó là giờ dù ít tu leader là với phèo cái clan á mà có sao thì cho tàu cái tu kỳ hai linh đạo nó chỉ dù chỉ cho họ thì ok giờ cho nên nhiều lý do chỉ bên mong cái trái ý bên chỉ cho và cho chờ câu còn người ta đã khoa sứ là giờ nên nhiều cái và xem bộ ấy tự kỹ ta cho kênh tu sửa ta cho kênh trả nền ta mỗi tu chia cho tụi bùa cho cái tụ cho kênh cho chia để cho kênh trái sự kỹ sư là nhưng tàu nó còn nơi chỉ có chúng tôi giờ liên đại của thiết phèo thì giờ ít tu leader là giờ ít tu là cho nó để cũng disagree thế cũng chỉ cho agree nó cóตัวเองใน command เนี่ยนี่เขาให้เตียโอ้เนี่ยจุดโตโอลิน้อยน้องนะมาคนนี้ยังอีกข้อกูI'm highly against that ý choอยู่ที่ตัวเราที่เดียวเนี่ยอยู่อ๋อจะเชื่อซื้อแต่สิจะเจ้าเราตัวเราเดียวอยู่ชุดตัวมันเปล่าจะเชื่อนะ we explain more about that it's like is it necessary 要ตัวเราที่สร้างให้เดียวอ๋อกูชวนนี่อีตัว for perspective views he only wants one but then they come in and like no it has to be 2, 3, 4 explain more about that so people will understand more too bên mong cái trái chỉ tiệt I know this is probably gonna be a shock tiệt bên mong cái trái chỉ tiệt do hay tiệtตัวchỉก็ยิ่งchỉ necessary แต่ก็จะตัวเชื่อไอ้รุ่นต่างที่ยังเท่า or anything 可能都只要被我打这个是路上还真的接触天还真的压力个牛些压力每ตัว牛个做炸ตัวตัว牛个知道老ตัวจะ做ญาติ做菜 and all that stuff ก็เลย打这个是路上นะso 还做点等的点那就ยิ่งchỉ necessary ให้เดีย有จุดตัวมั่วเลยนะเนาะอยู่ที่ลีว่าตัวรุ่นต่างที่ลีเตียý nhà li ô mỗi tu ý giờ chơi rồi chơi trảอยู่ตรงนี้ý giờ rồi mua po chỉ đào rồi ý giờอยู่ชั่วโมงนึงนี่ý giờ sẽ lấy cho sao ô chả cái này cái chả how to ship ผมว่าเกี่ยวตัวเชื่อให้ก็ภาษาแต่ผมว่าเกี่ยวตัวเชื่อ between คนนั้นเนี่ยcái tu sửa nó chỉ sửa được chỉ understand thế sửa được chỉ tao để mong cái ancient philosophers cho theory sẽ cho cái xã ổn định nhau xem ok giờ thọ sửa được chỉ tao giả lỡ nó chỉ đây cái tu sửa nó chỉ mua nè ok hay cho đểตัวเชื่อตัวชูเต้นเด้อนะจีย่าลีซื้อว่ายังเลยย่าเตียซื้อยาจังนึกก็ยิ่งเปียลินเด้อซื้อชงเสื้อท่อหนึ่งยิ่งถามยิ่งจีเตียเชื่อชูจีย่าเตียจีย่าถอมู to the afterlife จีย่าอีตัวมาตุเคลมูจีนึกกันดาก็นึกมูลนะchỉ có nên đỡ nó mà do dù mua câu lợi dù lúc năng mua nè chị còn đây giờ có hay ở trong it's just like a luxury item that's added to them còn nó mà cũng có perspective hay cũng có point of view á thì chỉ giờ thì thằng có lên đỡ nè chị bây giờ tôi mới xả thì có lâu cho nhỉ nhau đi bớt thôi là nhóm lọt té là có sổ té thế này nè lấyตัวเราหนึ่งตัวเลยยิ่งตัวชิโตจะอีตัวอ้อตัวนิ้วแล้วจะเห็นก็เกี่ยวเลยตัวอีตัวนิ้วแล้วไม่ตัวบัวจะหลับผีซะแต่ชียังวิญญาเป็นยาลูกนั่งจะจอนยังไงไอ้ตัวชิมัวเปล่ามันตัวเนี่ยแต่ชีเป็นตัวจะเตะเจนอเจเสด็จสาเตียเสด็จมัวเลยเจเสด็จวัวเจไป this is where เขาไปเทศกูเทศถามมินจิเตีย judgment
vì đó có bỏ lớn nè lớn chỉ là ua là yêu chỉ ua là dùng trái lúc tây lúc chơi yêu hài yêu ua giờเขาnói giờ họ dùng trái bông chơi bông mua dùng trái nên tuần nên judge yêu giờ bên mong giờ bên nhau lúc năng rồi nữa giờ bên thì li ua họ từ là bên thì sĩ từ thảตัวnè giờ đó nó giờ giờ mỗi tụ lòng rồi nữa là bên thì li thì ok bên mỗi tụ chia của tụi nó là bên mỗi tụ của tụi nó hết cả bây giờ compete tốn đó là lăng là tù thế nào thì si thì tiệp bên mong cái thắtตัวgì bây giờ mua cho là cái competition này bây giờ tao muaเขาจะlàm mộtว่ามองก็มัวเราลูtiệp bênว่าก็ data คนสั่งยี่ยก็ตาจะกักเกสนะ So it's not really necessary for all the 要接触呢，对吗？呀 yes it's 可能要ว่า原这有么事 Phong, can you talk a little bit about how big your cho đa này ạ? And I know you do the Mekong stuff too and the funeral stuff. How is there something tied in between that? Because I know when you get married and you know your brother-in-laws are giving you something too in exchange or something like that, right? Can you go more in depth about that information? Okay, this is what happens at a Hmong wedding and how it comes back to death when you're on your deathbed. You know, what is given during all of that in Hmong weddings and how does that end during the funerals? เขาก็มาอยากgo to lady นึเท่านึมูยอดสีแล้วอยากจะตัวปนเนี่ยนะthat's a lot to do with the wife's side of the family อยากเลยเท่านึยอมูนึมือปีนึนั่งเจเนี่ยตายอยู่สีแล้วยังมัวตัวลูกเจ้าเชียแล้วหัวเจ้าเชียพี่จั่วก็นึมัวนั่งเจอยากไปต่อให้เตียคนเดินนมาก็เราแล้วมัวอีทุญูก็นึมูนั่นนู้ก็มัวนั่งก็จะสั่งยี่ลตื้อเราก็โตตุญูแต่เจ้าเรามูตัวอยู่โจก็ได้เราตัวก็นึมัวโรเกอร์นะเตียอยากก็ได้เราแล้วตัวก็ตัวก็นึโรเกอร์อยากคนเดินเจที่ลีcrisscross ให้ทำแต่ wedding มันก็ funeral ấy giờ lần ba chỉ tàu ấy cũng họ chỉ mua theo cái啥thì nếu bậc kế tàu mới họ kế là is it necessary to the cam ba khẩn đó or how we gonna get between that? Cũng như bỏ ít xe yeah you got past experience where cho nhẹ cái này tại vì chỉ nhắm lo tới cho nhẹ và lấy những chỉ mua yo chỉ chế nhiệt chỉ có coi những cái cứ ba chỉ tao luôn châu chia câu lợi thì chỉ tôi cho tới chuyện nói chỉ còn xài cho bỏ lỡ năng xử luật chỉ lấy những ba là không ba tàu hồ cái nhiệt tại vì cái đó lâu là tôi sẽ chỉ tôi tua là tôi cho tôi xả chỉ lấy tôi chỉ cả tôi vì nó khó tiền lợi tiền chỉ mua luôn chỉ luôn mua tôi tua vì nó có thầu sĩ sổ năng chỉ nhiệt tại vì chỉ cứ ba chỉ tàu có họ tôi cho chỉ nữ họ mù cho nữ cho cái chơi trở lại lấy họ hai tiền nữ họ sang chơi hai tiền nô từ nữ mù chơi nữ chỉ ni là nó chơi như mua cả conflict tới where lấy cái li khai hai tiền tụ chia chỉ những tua lọ tụ xí chỉ họ mất cho là một xí có khó what it's necessary là thế thì xí bên mong nhau thọ bên cho xí giả thiết tên đấy bên họ mua look at hai tiền họ mình mấy sự chỉ nữ chỉ mua situation nữ nhưng chỉ mua problem á và li là tôn chơi nữ nhưng thả mình chỉ cho họ tiền bên này nhá giờ tiền thảo có một giờ là luôn tăng ngày là nè là chỉ là cái thắt cho nên có bé cho phá rồi đó có họ một thắt cho tới giờ mình đã xứ chỉ necessary là chỉ bé to hay tiền chỉ là chỉ lâu là nè là chỉ vì đó khó tụi năng đỡ nửa cho perspective nửa cho kế xá là giờ tiền nửa luôn năng nửa lúc học pia chỉ trong lấy nhiều lúc học pia nửa thế là mua xá tiền nửa quan nửa giả là chỉ you cho tôi respect to deceive là giờ family có decision you họ mù là you mù support chứ you mù thâu là chứ I know right now there's a big topic, right? I know where everybody is like a white elephant in the room. Everybody just want to know time.
because of these funerals, I mean, each Hmong funeral right now usually takes a whole weekend. I mean, before COVID, it was Friday, Saturday, Sunday, y'all phone. Yeah. And then kind of like we learned from COVID a little bit, had that, hey, during COVID, and because they didn't know like the virus yet. So they were like, oh, you guys probably can't even do a funeral service. Like what? It was like 2 hours for some of them, y'all. How do you think there's something in which we can tune to kind of lower the time so we could do it maybe in one day and one night and then, burial on Sunday? Or what is something in which the process kind of short though? Where can we cut some things out, and what's your perfect scenario then of a funeral if we could cut something out? It goes back to people's perspective or point of view of life. Vì đó có tập của hành đó, vì đó có tiền, do tiền có nên nhỏ có sao tiền. I wanna have my kids to have generation wealth, or I want to leave them with my asset and not use my assets. Chỉ you try to okay, no to kuto bake ya mong be your career legacy ya mong. That's my identity. That's where I come from. The nature got to 今早 nó là to ti lo nó to cho chơi cô cụ sana 2 hour process ta is bây giờ nào thì có ít mong con nữa to cho chơi chỉ ít mong con hàng to sai vậy trong một berry là simple, okay. Hay là thì okay, cú chuyện này tụ to tới cái câu cú to dùng thế phải là cú ấy tụ tin năng nhau để tới là cú chuyện này tụ to tới cái câu cú chuyện này tụ to mù em mất tụ cái câu cú thông đỡ to cho cái tụ xé câu cú ta to mù cho cái tràn này mất tụ mua câu cú chỉ chọc một berry là simple. Is mong cái step nó giờ thì nhóm đỡ năng luôn năng xã cho năng luôn năng chứ, okay. Họ nữa họ xã thì okay, cú họ xã qua có đến đây cú xã có cú nên nhau cú xia lo cú lú tan thọ cú tin nên cha cú mua ở bên chỉ nên cha ở bên chỉ có mua là trong đầu tù của xã đó nên nhau for people know and tha cú lý dòng tao là giờ cha chị để thiết lý tha đến đây nó sẽ. But is it necessary? Right. No, it's not necessary. It could be simple or complex. It's nếu không có là các cho ấy là hay năng nữa. Do hai tia là was simple nó chỉ là cái schedule một sai sẽ hay rằng là tia okay. Bây giờว่า complex nó chỉ là chỉ add không gì có gì. Add more program to loop funeral chỉ nó còn được prolong cái còn đấy chứ. Well, I feel that bên Hmong cho cái là cái cha này chẳng chẳng hơn này trong tàn trò ha. How do you feel about adding all those luxury needs into a one-day process? Yeah, li ô của yo chỉ tới cái chỉ cần yo cá sự chứ cá sự của yo lúc trong sai trong sĩ ha. Can we all do that in one day too? Do you think? Yes, it's really possible. Có nên đó chỉ do Because time management, right? yes, có nên đó nó chỉ nữ do làm một câu it goes back to yes thầu sẽ được bảo hai tia okay bé tua nó giờ bé tua mù support luôn đằng thế nào cái do cái nên cái trả là tao lên đó just like COVID. Còn mà mất thà là mà giấy kho mất xả là chỉ giờ bé mong sơ lúc bé mong nè giấy kho kỹ tu sửa vì đó có tiền thọ bé mong từ ít tu nữa là cái là kho nữa hải kho bé hải nương nè mà mua có to thua mua có to mù hải u hải nó thì sự thọ này cho kia cả mi cả đó là giờ tiền cho kia cả nó chữ là một chữ kia tiền no, this is your restriction nên ở đầu tiên là nói nó sẽ chỉ mua ít tu là một trả tu nó chữ nữa nè, okay. So con ở nó đó mà nếu chúng tôi xả giả li thầu lời xong ra có COVID-19 bây giờ có là mùa during pandemic after pre-pandemic
during pandemic, post pandemic, bây giờ có là muốn lấy có nó để utility bỏ hạt tiền mong luôn nhanh mong cho cái mong luôn share pay cho lý trả you understand it, you see thầu cháu hai lô lụt tôi share thọ gì nè cho lý share cho có kỳ lô là cái nên cái trả thầu ổn định đó nó chỉ nên ba cái ba buồn ba ba nó to thầu during pandemic lúc mà tới nó chỉ là restriction là để ô bên bố này ở sân mông bên sân mông xí chỉ sẽ được tốt là những tiếng dạng cầu chỉ thầu là để ok bên cho sống ra thì this covid bên chỉ bốn năm nhau li bên mua curfew nè cầu mông xí này tàu cầu ok giờ li giờ thầu này bên cứ hô cái nên cái trả tốt cho bên chú trọng bên tàu tại sao nó chứ nếu mà cho chạy nó lại restrict bên nè bên khai con này thì trong trí trong chóm ba tôi lấy trả sẽ cho chạy chỉ cho sai bí xí là everyone như ok á. Why can't we just do that from now on? Yeah, the she kind of go back to just people nâng bên mong và đặc là hử bên mong và đặc là respect bên mong to the point where bên ít high là ít respect each other na. Giờ thì bên mua còn đó na, chỉ bên có thứ là bên tao nè. Cause the only family that cũng bỏ hạt tiền ổn định đó là chỉ là tông giờ là family sao? Họ biết cái team mỗi nhà xử lý tôn giờ này như là một thảo bây giờ YouTube này bỏ thế where là family của những pre covid one day covid hit lý ý xong thâu là vấn đề nữa là where lỡ những trong sĩ dạng cầu thì chỉ là chọn đấy chỉ là chủ yếu là khai thì ok trong cho nhiệt chế mua bê chế chỉ mua chỉ tao bê chế chia thu là bê chế dạng cầu nhiệt chế cầu chỉ là mua lên tới chỉ mua lên tới chỉ là lấy sẽ là khai còn ta cả sự là khai nó câu là ta chỉ là chỉ mua Michael chỉ cho trả tiền chỉ cho trả các agree nó giờ cho trả tiền ok nó chỉ mua câu một phao là giờ chỉ đã lâu là thả nó giờ với họ agree nó chỉ ok thả lên nó ta chỉ cho sai kia là các bí là sự chỉ mua cái là một chữ khoa cái là một no what set sai tên đấy chỉ nó chỉ mua lại của chơi bỏ nó tông là family thế là manorize tôi hay là thế là what tao lên đó sự cái sao thì tận tên là bây giờ lên đó sự bây giờ tao hay thọ cái đồ cá sấu ba bây giờ rồi họ mình số là thế cái sao thì我哋nói sĩ tàu nha sẽ được sử dụng tàu thế là có bỏ tàu thì như tận tên là nha chỉ chúa chuyện gì sẽ được thế dùng lại luôn cái sao chả ha cũng bỏ tàu thì tận đây nó biết có lúa do có là một cho là thế biết có lúa do cái là một preserve biết có culture của sao thì tận đây nó sẽ được do put into consideration thế có mua cái time management thế sẽ được do use tàu vì đó có thì it's a lot of time that's invested into the funeral do thì biết có lúa có phiền chống chị có chỉ chính chấp lời mà do chúa lỡ mới thu cho là do là mua lời hậu với phần là family có tú kia là mua hai câu cho nên cho trả là do hai example là tu niệm là do hai tiệt tu chỉ cái nhóm đấy là tu chỉ mà chỉ cho mẹ rồi chơi vì đó có tiệt mong cho kiến trình hai tiệt tu thầu tu niệm đùa xí chị tu chỉ được cái whole được cái head household họ tu niệm tu chỉ tua lỡ chị tu niệm nữa do mong believe them tu niệm nữa do tu weaker partner chị don't go nữa là một whole chỉ tu lu family chị chỉ tu thế tu nên là giấy tu lo là giấy tu cứ lại là một whole lu family ná là ít tu nữa là một whole responsibility thì ok bên nhà là giờ bên nhà ti là giờ tiền lớn nương đáp bên nhỏ bên giờ sai giờ chiều sau nhà xía giờ tiền nên đã bên nhau tàu cho nó lâu là bên như cái là một take care nó chỉ ta nói chỉ là all regular là cũ là những tàu everything could be shorten còn nếu nhắn đến nâng cho cái xa thì nhắn đến nâng cho cái châu sự. Yeah, and again, thank you for watching the video. Like us, subscribe us, and we'll provide more content too. And we're gonna ask Phong some more of these questions. You will comment below. Comment below what you guys might ask Phong and what you guys might want to know more about funeral services. And after that, we're gonna do some more
another episode of funeral services, and then we'll hop into like Hmong weddings, so you guys can ask some questions about that on the other episodes too. But make sure you guys comment below so we know you guys are engaging, and so provide more content for you guys too. Yeah. So follow us along. I know we're kind of losing our Hmonghood, y'all. What do you think is so hard because you've like passed through this barrier of learning all this Hmong culture? What do you think is that barrier in which what is that barrier in which you think like, man, that's why our Hmong people is kind of losing this struggle with our culture? What do you think is that barrier? I think it's the language barrier, and number 2 is people are losing their low perspective, or let's talk is different because the language barrier it was hard for me. It was difficult for me too. Understand chỉ có chữ tao cờ nó mà có cờ nơi ta cả tao có lùn nơi có chữ chỉ mù interpret short or Monglish có tao chỉ hôm đó có chữ tao là lùn nơi có chữ đặc muốn nâu nữa vậy còn nơi interpret có lùn đó còn nơi thì lon talk có in có meaning hay thì after có tao có philosophy có theory behind ra đó nên nhà chả tia thế chỉ còn nơi do opposite có interpretation á. They're willing to learn the barrier, and number 2 is the willing to learn. Mi cả một có saying that if there's a will, there's a way. Okay, giờ there có mua chỉ nhớ rõ có chỉ sao cỡ gì you will never push through. Giờ lấy bên một cái đó là the same way. Có muốn cả cái hậu lời lecture sẽ có chỉ lấy nhớ thôi có chỉ cả cỡเลยnên chỉ you never push through. Number 3 is perspective of life. There's no being able to know nâng xã cho khó tiệm cứ lý trả thêm mua nhia ô lý trả thế lý dù thế vãn nâng sư chỉ nên kỳ lý mua mong cho các lý kì cho chê là kỳ lý mùa xã hay tiền nâng là hãy nâng cho các lý kì cho giống như cha là cho mùa sĩ là hãy nâng cho các lý kì cho. It's so simple. Hết bên mong nó mà ít khó của your passion có lâu là giờ của hai chỗ là của thua có lâu. But it's the truth. Các bạn nói sẽ lâu thả mà khi ông hết lợi mà cho chơi tụ các bạn đó đi nâng cầu tụ thả mà chúng mà ít tụ nữa thế là khai tụ các cái theories behind thế nữa thế là khai tụ các tiền như lý trả có lý trả ở trả biết theo lý nói có lý nói là bình trong mà lợi trên trái giờ có chơi gì lợi khai có là chia khai có tiền có nông lợi rồi là chia khai có dễ thì là chia sao có tao có theory behind có tao philosophy. Only that's not cho younger generation lớn non của những khai có là thế okay của explain có mà của explain của best của knowledge đó có lý của tao mà interpret có ta khai là có theory ta mà các bạn khai có ra có lợi mà là thế understand nó thì thế tao okay ra nó toàn hai lên đó là có theory behind nó nên mình lên đó nó chỉ là trong một sĩ là để rồi lấy cái chuyện các cái chữ nhá hậu lấy cái chuyện các cái cho lyrics là lấy cho làm một lấy xã cho okay thấy tụi tí lo nó khác của mà được theory behind nó mà giờ lên nó chỉ nếu cứ 90% of the lyrics cứ đặt các comeback của nữ đó chỉ nếu cứ qua tàu đó họ biết mong cho lâu thủ chỉ nó it's a whole new story các hai cái lợi vậy là chỉ là bị có cả tan là gì vậy là hai cái còn nó có tan là có chút tao có theory behind that có philosophy mong cho cái xã behind nó hay là lịch trả được tiền. Well, Phong, I think that Hmong philosophy is pretty deep. I mean, I don't know a lot of the Hmong philosophy. I'm pretty sure có chứ một cái tao I think cái hay cho gì sai thế này, right? Yes. I think that's the main gist of like Hmong philosophy right there. Can you tell them how deep it was when you first learned about this
Hmong side stuff and how that has kind of changed your outlook in life. Can you fill in a little bit about that? Mong society, it tells you people's it's all basically your way of life. Hay cho your moral principles. Khe cho kỹ lý trả thiết khử tố nó tố hồ kỹ lý trả thiết lý lưu tố yu chi yung cờ lý trả yu thiết lý yu là mũ và tố ít tố nâng dòng hồ luôn tiệt tế. So it's basically the church's Bible that they believe in, and Buddha's Buddha God when they go to the temple and Buddha preach. Hmong people, it's just basically saying, you know, you need you see ka lu e lo ni nu hai ko you, so that's why lo pe shi lo tia ne ne si hai li no because it's just bringing you back memories of thầu you ne you need you see it oh some mo li no na so li no na you chu to li no to xie khử to xie li no you lu neng te jong a. I know you guys have been telling stories at the Tolahaiti site back in the days, right? That was during the nighttime. Can you explain that a little bit? Yes. Okay. Mong chân trái trả lời tụ tua nữ tàu hay lời tụ tua nữ dòng á. This is my perspective, point of view. That's why let's hear hai thầu. Ít ta mò tha trả lý cứ ý mong can đồ về nên cứ sáng nên cũng bự ta là mà hai có tu kỳ. Thế là ít xe cái lầu tôi sẽ thấy channel của chứ bỏ ở bên tôi cái gì sai lầu thầu thế à. Về là hai là cả xí microphone á. Because lần trai ít trả là hai dùng tiền tiền thế à. Từ xí của tôi khen của hai mà của chính trai lên đó. Giờ của tôi một hai là chính hình đó không mấy tôi khởi tôi cho lùi dùng á. It means I came and fulfilled the service that lời ask của tôi want ha. So giờ của lỡ mà của những chính trai thế những interpret to của best of của knowledge that của interpret tao thế. So còn nó mà chỉ có advertisement để của là advertise của tôi khen á mà của fail tao thì bên mong tao bên hai thằng đó nó mà bên chỉ là hai cái DJ và cái tu kỳ là làm một chọn nên đó mà hai get direct có lợi thì cho nên đó chỉ là nhỏ chỉ là nó hết chỉ là xài tao nó có luôn đó vậy thì dùng sẽ okay. Phong, do you think that's the reason why, like, Hmong OG, what you were just saying earlier, that the reason why Lochi care all of this information to a lot of younger generations? Do they feel like Lo care konona ya le ko kansa kon ko na? E dia care cha lo ki tsao ki nin je. I mean, don't you think that and think that that's one of the reasons why Hmong haven't gathered all the information because ya lo chmoy tu lo okay, this is to be given to all our Hmong people out there, right? Because this is like they just shelter it in. And so when they shelter in, we lose that connection of all this Hmong information. We should change that a little bit, huh? I feel that if you do that, they've been doing that so much that I feel like they just took it all to the grave. And how are we gonna get our philosophy? How are we gonna know all this information? Có gì tụi nên có chỉ mất thua đâu có gì mà thời tỷ lô gì mà nâng họ ba tờ yêu gì yêu họ mới ra cho được cơ chỉ khai sai tụi nâng lên chỉ cho được cơ với cho một tô bùa tệ bùa tờ bùa hòn giả sư why are people thinking like that too? Yeah, bên mong hay nó chỉ cho bây giờ thuộc cái sự hư là giờ chỉ bây giờ thuộc cái lầu là tôi có cái để cho nó tôi nè, but it's the honest truth. Chỉ do thì cái mà này do hết cái cho lại từ cái lầu thì nó sẽ được thì xa thế sẽ được mà tất cả cho nó khó xử thì gì cho phải cho cái nó là thả chỉ cho tự cái nó những dạng có tự mong cái là cái chơi chơi nên chơi giờ chơi cứ công tên đó là nữ nhân mua chỉ học khai tới ít tuổi tuổi sự thì chỉ khai con đó là con đó tí cho cái đối dạng nữa sao? Okay, so nhưng
bên mong bên thì lose bên họ heritage hay thì where we come from giờ lý giải thế tia chỉ tại nó bên mong có một bỏ tụ tao lý giải tụ tập bé ô lên nữa chỉ có chờ giờ lý nên nó chỉ là thì lý giải thì ok bên mong culture như một lên đó chỉ có lùa một bia có là lưng là tụ là nói thì oh yeah còn nếu bên mong có culture bên có believe thì chỉ nữ chỉ hơn nữa thì tia one thing is tại nói giờ đi hay cho là hay nên tôn nông cho mong cho cái là cái chơi mong cái li thả đó ô bên mong cái chơi mà bộ nó nữ is too long nữ chỉ rong nữ giờ đi nó chỉ nữ cái li còn này khỏi có thể để you lose her attraction có là hay thì ok bên mong bên simplify tôi lên nó bên nó bên mong mà is all on people's perspective of life. How we're gonna get the attraction back into our young generation or our kids' generation to get back into the Hmong community or preserving the Hmong culture? What do you think? To get it back, go to King Ma, go to those out there. We gotta have more education seminars out there. Yo cho to lo mo kha cho pe mong cho ka le ke chai na ya li cha tia ke da ke kho cha ít xem mà con họ lỡ thả mà lỡ mà chạy ke da ke kho lỡ they go into detail to ship thả nó mà be thả cho cái the broad and here có a hay the modernized words có cái younger generation là tao có lâu lắm là tao là biết chỉ thả thì biết ở cái đó sẽ biết chúa cái khoa lại vì đó khó lấy tiền cái đó mà yo cái lấy tôi đây là đã là khoa tốt hơn nữa sao họ cái khoa mà yo có khoa tôi mù sai khoa tôi muốn đóอยู่ย่อvậy là thế thì có khoaจะ outsider นะhọ cái đó mà yo you có culture how you family như vậy cha thì sẽ biết chỉ thả cho thì có lùi cái đó nếu cái đó sẽ nên chúa cái khoa lại vì đó có thì nên mà tức là giờ nên tận you guys gonna hear thôi có thả của nó thì bé ô lên nó sơn là chỉ ít theo lâu là nó có lù là bé thì có ba lù cho thì giờ li nên ô lên nên chỉ nên cái đó sẽ nên chịu cái khó đó nó vậy they're gonna go into cái lù cố bắt đầu thì sẽ bé thả nó mà bé thả cái cái modernized words đó nó có everyone on the same page. Do you think it's going to be difficult for them to learn, or how are you going to simplify that to for them to understand? Because bây giờ luôn mà cháu xem một cái là hai nên có cái cho nó cho vô là có culture là phần đó là thôi đã là biết dân Hmong thế đã là cỡ dân Hmong sẽ cái cho là họ chỉ xã vô rồi. Có thể nó mà only cô đã cảm ơn credit có lót tôn giờ he says a lot of time cũng như believe là lót tôn giờ hả bên mong cho cái là cái chạy là cho dùng gì chấp là giờ tụi tôi cái cho chỉ tao mong cho cái là cái chạy chị tụi nên đó should be ashamed for themselves vì lý do của hai đó they say your question to why are you crazy chứ mua cái ôn nên ngồi giờ cái hụp pli mua cái non đầu lo lệ cái lại đa bây giờ cái lại đa cái còn nên đấy giờ you này you chỉ nè cái lại đa nè ok nếu muốn nó lấy theo lấy cho mà theo lấy yo sinh sống bộ nó vì đó có lấy mình nhận cho nè tới rồi lấy nhưng mua cái tu sửa cái đầu giả chỉ lấy thả tao nên hay lấy sinh tao lấy nó này có chỉ you này you chỉ nó có you này you chỉ muốn nên đấy là giờ thì you này you chỉ cần hay you nhảy you có bao cái giờ là cái chỉ thay ở chỗ tao bảo ancestor lên tao cần mà là kinh đó là cần nhon nên đấy là cái lò là thế bảo hôn này cho trong á nào đã bây giờ có chỉ chơi là có chỗ tiền bỏ nữa hay giờ nữa nó cũng tao mình nhớ chia là holy nói cũng tua chia tua chủ hôm nay là nó nữa giờ là nó bỏ hử bỏ giờ cũng chế năng nữa ta nữa thế nào ok hay giờ tiền hụp pli có chỗ chỉ chơi là có chỗ nó nói rong nó mà là cũng mua
tôi tụ là giờ bé cho chia bé cho mong tu lại của một cái là hồ của ít trên hơn có lần nghe tụ cái mù nhà cá nhà kia tôi chính tôn trai là chế nữa nó sẽ bé cái hồ bé lò sẽ là khả năng ít khó cho cái hồ cái chất thành được tiền cho cái hồ cái lúc xia rong is all on giờ cái lúc xia cái nhau cả cái lúc cái tại cái tiền cái có không biết ta lại cái happy đó có end result chỉ rong thế nào ok chỉ bị ít gì họ tiềnวันนั้น我要的หุ่นจงเลยหุ่นปรี的หุ่นจงเลยแต่สิกว่าเนี่ยอยากจะก็ชี้ตัวนั้นต่อเติมมูดอกกุฏินั่งจาก็ชี้ตัวนั้นเลยก็เนี่ยโฮก็เนี่ยเนี่ยโฮเจ็บ狗นู้狗มาหุ่นนั่ง不热不热了อยากก็อีตัวนั้นอีตัวชี้ตัวตัวเจนั่งอีชี้ตัวนะโอเคเขานั่งตัวนะมาอย่าเลยมั่ว respect 就อยู่ให้เดียวโอ้cho cụ là bé kỹ sĩ thấy share nữa nhưng tuổi cho nữa là cụ em muốn show respect the same way chứ ok cái funeral đó là it could be simplified 也可以能多就中的人才加多接多出去走闹了可能只要個啲一直去等能啦 don't worry 個多能去多嚟啲ok so it's simple as that well let's talk a little bit about why are individuals fading away from doing community service work like 比萨利個嘢都假事來都只叫晒只更先多 why are they kind of fading away from oh we're short into like I always tell people that man free community service work is the hardest work. Why do you feel that people are fading away from helping in the community or they want to rest for a while? Của bỏ from có point of view hết có perspective nè có a phê chấp lời chỉ ý vì đó có tiền bé chỉ mua respect for each other ít có tiền it's too much time consuming có bé chỉ everyone wants to chase the dream too. True. I want to add a little bit about that too. Like you do a lot of community service work. I do here and there, but like we would use our own PTO just to help people. Yeah. And I think a lot of I wouldn't say all, but maybe some they will be like, this guy probably don't have a job, or they have no career path, or it's like no. We pay Hmong basically share out of our own free will to buy Hmong, and we use our own PTO just to do service work, and nobody told us to do it. You know, we do our own free will. Yep. That's the one honest truth. Giờ tiệt cơ giờ ý tuần này nghe có chỉ tao tiệt ok của giờ cho gì sớm mong vì đó khó nung mặn để vì đó khó tiệt của bố tiệt nung sẵn để chỉ của giờ nhớ tao chỉ tôi nó lỡ tới rồi của họ lựa chọn rõ chỉ của tôi tao của giờ mua họ lựa là của sơ sa chỉ của tao đó lỡ nhớ hay giờ dù chỉ tao mua đó lỡ nhớ cho ở một bên một căn tu kiểu là sắp bữa ở sớm mọi cái sự họ lựa nó chỉ bị tôi thì dù thì dù lúc mong thì sẽ dù những cái chỗ mình gì thế nào ok lấy của lon chỗ nào hay á dù những thì dù lúc mong lại thì sẽ những cái chỗ ở đây bây giờ nên sai bây cả vacation chỉ là chỉ phải tàu con hôm Monday it's really a lot of time consuming thì họ chính thì tiếp thầu dù cứ uống món đó là lần lại tu cái tốt cho lại cái chỉ bỏ lại chỉ appreciate mình tu của bỏ tiền trên tăng cái ba cái bên cái tin năng chăm mong của chỉ bỏ chỉ của tôi lon năng là của cái châu chỉ ra ở tiền chỉ ở trên đấy tiền ba mong mới chỉ cái tốt cho lại bờ giang ha cái này nên nó nhớ tao chỉ tua xí này chỉ muốn là cả ô lê lo ô lê bọn này mình nhỏ họ nó đã chi ô lê này on chơi lấy từng cái nó lên nên nó
cứ lần cái từ sự quý hành gia bé cái lên mong cái lịch cái trên nó bé trăm mua hàng ngang cái nó bé chỉ ngang cái lấy bé tết thọ bé giờ trái nữa có sẽ cho lấy sáng khi bé cái đặc cá cho một chỗ tỏ tu hình sự nè vì đó khó tiệt có chỉ trái lấy thọ có tôi rồi là lấy bé hay community service tập bé hay tôi đó là community service béแต่เนี่ยแต่โอ้แล้วคือเตียนในอีปัวเนี่ยแต่ชียให้เราโลเตียเตียนเนาะมาเชียไปจ่อเลยมงกะเลยเกใจนอวีนะขอเตียอีปัวเนาะนะไปเขียน The Brooklyn Park นะมูพูดMaplewood อะไรอย่างนั้นนะไปเขียนไปนู้นนะที่จิตต่อไปAugust 10กิตาที่จิตต่อเลยเตต่อเต family อยู่กุจิเขาเลยละ小做了就整了个，这里考试也这里我知道你讲的了，也有到考试，也这头背都只有很多那背个么 everything 大家睇，可能也背我这给是录的电视，is honest truth，背要的有什么个 passion，还有什么个了录有还能忙的电就永远是我个了孬了。Well, I want to 还有我做bây giờ mong cho nó cho我là cho ba cái tiếng cha chỉ hay cho phải cái trong cái đùa xí đi nó I want to give them a shout out and thank you cho nên cái lu mong theo nên cái bỏ hạt tiền bây giờ chúng tôi nó bây giờ thì xí ba tổ thì xí lu tiền thế and before we end the show want to thank my brother Phong for coming on our show too. And please like, comment, and share our video for more perspective views of services between wedding services or funeral services. Thank you all. Yeah, Ochona, thank you for tuning into the pieces. I know we're going to provide more great information for you guys. So remember to like, subscribe. Thank you very much. Thank you all.